Hi, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh YouTube của CDD Shop. Hôm nay thì mình sẽ giới thiệu với các bạn bộ phát Wi-Fi 5 Cambium CN Pilot E510 có mã order là PL-E510X00A-RW, dùng trong môi trường outdoor với khả năng bảo vệ trước bụi bẩn này, trước nước này rất là tốt nhờ đạt được cái tiêu chuẩn IP67. Và cái giải nhiệt độ hoạt động của nó thì cũng rất là rộng, từ âm 40 độ C đến tận 65 độ C. Do vậy khi mà lắp đặt trong những cái môi trường ngoài trời như là sân vận động này, bãi đỗ xe này, hoặc là bể bơi vân vân, thì chúng ta hoàn toàn có thể yên tâm về cái độ bền của thiết bị trước những cái tác động của thời tiết. Rồi mình sẽ mở hộp ra cho các bạn xem ở bên trong hộp nó có cái gì nhá. Đi kèm với Wi-Fi thì sẽ có một cái tờ hướng dẫn sử dụng nhanh này. Đây là thiết bị của chúng ta. Mặc dù đạt tiêu chuẩn bảo vệ rất là cao IP67 dành cho cái môi trường ngoài trời, nhưng mà thiết bị nó rất là nhỏ gọn đó, và rất là nhẹ, không bị nặng đâu nhá. Tuy nhiên thì nó rất là chắc chắn. Để xem phụ kiện của nó có gì. Có một cái bộ vít nở này để chúng ta cố định thiết bị. Đây thì sẽ là cái phần để mà chúng ta lắp vào trong cái cổng Ethernet của thiết bị để mà bảo vệ nó khi mà chúng ta lắp đặt môi trường ngoài trời, tránh để những cái ngoại vật hay là nước nó xâm nhập vào đây để làm hư hại thiết bị ở bên trong. Tiếp theo thì sẽ có một cái này. Đây là cái mà để chúng ta sẽ cố định thiết bị vào trong những cái cột ngoài trời. E510 sử dụng băng tần kép với tốc độ kết nối lên tới 867 Mbps trên băng tần 5 GHz và 400 Mbps trên băng tần 2.4 GHz, với khả năng chịu tải 256 client đồng thời và có thể tạo tới 16 SSID khác nhau. Nó sẽ đảm bảo cho cái hiệu suất và băng thông để mà sử dụng cho những cái hoạt động của ngoài trời của khách hàng. Và một cái điểm rất đặc biệt đó là con này nó có thể chạy ở chế độ standalone, không cần tới controller. Chúng ta sẽ tiết kiệm được chi phí đầu tư controller. Ngoài ra thì thiết bị nó có thể được quản trị với nhiều tùy chọn linh hoạt như là CN Metro Cloud hoặc là hệ thống on-premise hoàn toàn miễn phí. CN Metro nó là một cái công cụ quản lý dựa trên cloud thông qua giao diện web rất là trực quan và dễ dùng, cho nên nó là một ưu điểm rất lớn cho thiết bị. Đây là giao diện quản lý của CN Metro Cloud, rất là dễ nhìn đúng không ạ? Trang tổng quan này. Trong cái dashboard của nó thì chúng ta sẽ có thể xem được tổng quan về những cái thiết bị này, cái size, vị trí đang ở đâu đó, số lượng client này, đây vào đây thì chúng ta sẽ xem được chi tiết, theo dõi được từng cái thiết bị nó đang truy cập vào trong mạng của Wi-Fi, tên thiết bị này, của con IP nào này, địa chỉ IP. Ở đây thì chúng ta sẽ xem được cái phần công suất phát mà cái thiết bị của mọi người đang nhận cái sóng Wi-Fi đó là bao nhiêu. Thì cái thông số này mà nó từ âm 67 trở xuống á, thì nó sẽ rất là yếu. Đó, còn từ âm 67 trở lên thì sẽ sóng rất là tốt. Thì chúng ta sẽ xem được, ví dụ như là ở đây đang có cái con này là nó đang rất là yếu này. Đấy, còn lại những cái còn lại thì sóng đang rất tốt. Thì chúng ta sẽ biết được để mà chúng ta khắc phục đó, và tất cả mọi thứ thì chúng ta có thể thao tác ở trên này. Rất đơn giản, rất dễ dàng. Thiết bị thì cũng hỗ trợ triển khai Wi-Fi marketing nữa, thì nó sẽ ứng dụng được trong những cái triển khai như là ở lễ hội hoặc là những cái chuỗi nhà hàng. Thì chúng ta có thể thiết lập rất là dễ dàng qua đây.
Thì trong này chúng ta có thể cài đặt những cái nó liên quan đến việc xác thực, ví dụ như là đăng nhập bằng Google, Twitter, Facebook hay là Office 365, hoặc là xác thực qua SMS, tức là gửi tin nhắn về điện thoại á. Trong cái phần voucher này thì chúng ta sẽ có thể tạo được những cái voucher cho khách hàng, voucher Wi-Fi. Đó, add new này thì chúng ta sẽ cài đặt được mọi thứ ở trong đây. Vào mục design thì chúng ta có thể thiết kế được một cái trang trào như thế này. Đó, với logo này, hình ảnh này, text design này, rồi là content vân vân ở đây. Thì tùy thuộc vào cái nhu cầu thực tế mà chúng ta sẽ có thể thiết kế trực tiếp ở trên này luôn, rất là tiện lợi. Về giao diện kết nối của thiết bị thì các bạn sẽ thấy là nó có một cái cổng Ethernet LAN RJ45 ở đây và nó hỗ trợ PoE các bạn nhé. Tức là chúng ta có thể cấp nguồn cho nó và cấp mạng cho nó thông qua chỉ một cái dây LAN kéo từ switch vào đây, thì chúng ta sẽ không mất công sức và chi phí để đi kéo dây nguồn riêng cho nó nữa. Đặc biệt là ở những cái môi trường ở ngoài trời thì cái việc đi dây nó sẽ rất là khó khăn và bất tiện. Và ở đây thì sẽ có một cái nút reset màu đỏ đỏ này, thiết kế nổi như thế này và rất là to, rất là dễ bấm để chúng ta có thể khôi phục lại cái cài đặt gốc cho nó trong cái quá trình sử dụng khi nó gặp một cái sự cố gì đó. Còn đây thì sẽ là một cái lỗ khóa để chúng ta khóa thiết bị lại. Khi mà đặt ngoài trời thì khóa lại cho nó an toàn, đúng không? Tránh bị trộm cắp. Còn đây thì nó là cái phần tản nhiệt của thiết bị này. Cambium đã rất khéo léo thiết kế tập trung những cái thành phần làm nóng ở bên trong thiết bị, nó tập trung lại chính cái khu vực này thì nó sẽ giúp giải phóng được cái không gian xung quanh, không có cái bộ tản nhiệt làm cản trở đến hiệu suất của anten. Nhờ vậy thì anten đa hướng nó sẽ hoạt động hiệu quả hơn rất là nhiều. Thiết bị này thì nó sử dụng anten omni đa hướng cho vùng phủ sóng 360 độ ra xung quanh. Công suất phát tối đa của nó thì có thể đạt tới 34,5 dBm. Độ lợi anten giảm 2,4 GHz là 8 dBi và giảm 5 GHz là 9 dBi. Như vậy thì nó sẽ có một cái vùng phủ sóng rất là rộng. Tuy nhiên thì nó sẽ khác nhau khi mà các bạn chọn các cái code khác nhau trong cái lúc cài đặt. Ở US thì nó sẽ sử dụng max được công suất là 34.5 cho nên là vùng phủ sóng rộng nhất. Còn ở Việt Nam chúng ta thì công suất nó bị giới hạn ở 23 dBm cho nên là vùng phủ sóng nó sẽ nhỏ hơn ở US rất là nhiều. Những cái tính năng nổi bật nhất của thiết bị thì chúng ta có thể kể đến như là YPP PoE này, NAT Mapping Firewall này, DHCP Server Layer 2, Layer 3, DNS Based Access Control VLAN Pooling, Radius Attribute VID VLAN per SSID per user. Và tất cả những cái này đều là tính năng Layer 3. Trong đó thì cái tính năng PPPoE nó cho phép Wi-Fi này nó có thể hoạt động như một router. Ví dụ những cái chuỗi cửa hàng bán lẻ này, văn phòng nhỏ này, các cái điểm giao dịch vân vân. Nói chung là những cái khu vực nó có quy mô rất là nhỏ ấy, hoặc là những cái khu vực ngoài trời như lễ hội thì con này nó có thể thay thế cho router luôn. Như vậy thì chúng ta sẽ tiết kiệm được chi phí, không cần phải đầu tư thêm router mà chỉ cần brick modem nhà mạng rồi nối vào Wi-Fi thông qua cái cổng này thì sẽ có một cái hệ thống cung cấp internet cho khoảng 200 người dùng Wi-Fi luôn, rất là tiện lợi, đúng không ạ? Con này nó có thêm một cái tính năng mesh rất là hay nữa, cực kỳ hữu dụng trong những cái triển khai ngoài trời có tính thời điểm như là lễ hội, bởi vì là nó chỉ diễn ra trong một cái thời gian rất ngắn thôi và thường thì sẽ khó kéo dây tại những cái địa điểm đó. Khi đó thì chúng ta chỉ cần nối dây mạng từ modem tới 1 hoặc 2 con AP này. Mình giả sử là AP1 và AP2 đi, thì những cái con khác ở trong hệ thống như là AP3, AP4 cho đến APN nó sẽ chỉ cần cắm nguồn lên thôi và sẽ bắt được sóng từ AP1, AP2 để mà phát ra. Như vậy thì chúng ta sẽ có một cái vùng phủ sóng Wi-Fi rất rộng và không cần phải đi xây dựng làm nhằng. Tính năng Fast Roaming với 802.11r, OKC và Ancient Roaming mang tới khả năng chuyển đổi nhanh hơn vì máy khách sẽ không cần phải xác nhận lại khi mà chuyển đổi từ AP này sang AP khác, do trạng thái xác thực của máy khách đã được đồng bộ hóa giữa các AP với nhau rồi. Ví dụ điện thoại của chúng ta đã kết nối thành công vào con AP1 này chẳng hạn, thì khi mà chúng ta di chuyển đến gần vị trí của một con AP2 hơn và thực hiện roaming thì AP2 nó sẽ biết được rằng là điện thoại này đã được xác thực và sẽ không thực hiện lại những cái bước xác thực nữa. Nhờ vậy thì điện thoại có thể kết nối vào AP2 một cách nhanh chóng và không cần đăng nhập, tránh cho chúng ta gặp cái độ trễ khi mà đang sử dụng mạng. Việc quản lý thông lượng cũng được tối ưu nhờ tính năng Enhanced Fairness, tăng hiệu suất Wi-Fi nhờ quản lý ANS tự động, đảm bảo hệ thống mạng có thể thích ứng với nhiều tình huống thay đổi của client trong thực tế. Bên cạnh đó thì chúng ta cũng có thể đặt lịch phát Wi-Fi cho thiết bị một cách tự động, giúp tiết kiệm năng lượng, giới hạn bitrate, thời gian sử dụng và thông lượng của máy khách trên mỗi SSID rất là tiện lợi.
Ok, như vậy là mình vừa giới thiệu xong cho các bạn những cái đặc điểm cũng như là tính năng cơ bản nhất về Wi-Fi 5 Cameo CN Pilot E510. Các bạn có thể xem chi tiết một số kỹ thuật của sản phẩm ở bên dưới mô tả video nhé. Và nếu thấy video hữu ích thì đừng quên ủng hộ CN Shop một like, share cũng như là đăng ký kênh nhé. Cảm ơn